Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món chè đậu xanh bí đỏ với đường thốt nốt. Đây là một món ăn rất ngon và thanh mát vào mùa hè. Nếu bạn yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm bí đỏ, chúng ta gọt vỏ và rửa sạch, đỗ xanh bỏ vỏ, đường thốt nốt và bột sắn dây. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ ngâm đỗ xanh trước. Hạt đỗ này chúng ta sẽ ngâm trong khoảng 1 tiếng để cho nở ra, thì khi nấu hạt đỗ nhanh chín và khi ăn cũng sẽ mềm và ngon hơn. Sau 1 tiếng thì hạt đỗ đã được và chúng mình sẽ đem đi vo sạch và bây giờ sẽ đổ vào nồi để nấu. Tiếp theo ta sẽ đổ vào trong đỗ khoảng 300 ml nước để nấu. Khi nấu đỗ chúng ta nên cho nhỏ lửa vừa phải để cho đỗ khi sôi không bị trào ra ngoài. Khi đỗ sôi được một lúc thì chúng ta sẽ kiểm tra xem đỗ đã mềm chưa. Khi hạt đỗ bắt đầu mềm như thế này thì chúng mình sẽ đổ bí đỏ vào để nấu cùng luôn. Sau khi cho bí đỏ vào sôi được một lát thì chúng mình sẽ kiểm tra xem bí đỏ chín chưa. Như thế này là bí đã chín nhé. Bây giờ chúng mình sẽ đem đi xay. Bây giờ mình sẽ cho toàn bộ phần đỗ xanh và bí đỏ đã nấu chín vào trong cối xay sinh tố để xay thật kỹ cho mềm mịn. Các bạn lưu ý khi xay đỗ xanh và bí đỏ, chúng ta phải xay thật kỹ để cho món chè của chúng ta khi nấu sẽ mềm mịn và ăn sẽ ngon hơn rất nhiều. Nếu chúng ta xay rối thì ăn sẽ lợn cợn, món chè sẽ mất ngon nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ nấu đường thốt nốt. Chúng ta sẽ cho thêm vào khoảng 200 ml nước, đun cho miếng đường thốt nốt tan chảy hoàn toàn. Nếu các bạn muốn ăn chè đặc thì chúng ta sẽ giảm nước đi, và nếu muốn ăn chè loãng thì chúng ta sẽ tăng thêm một chút nước nữa nhé. Nước đã sôi được một lát và đường đã tan chảy hoàn toàn. Bây giờ chúng ta sẽ đổ phần đỗ xanh và bí đỏ xay nhuyễn ban đầu vào để chúng ta đun tiếp. Sau đó chúng ta sẽ dùng đũa để khuấy đều phần đỗ xanh bí đỏ và phần đường này và đun tiếp cho đến khi sôi trở lại. Khi nước sôi trở lại, chúng mình sẽ hòa phần bột sắn dây với nước và đổ từ từ vào trong nồi chè. Vừa đổ chúng ta sẽ vừa khuấy để cho phần sắn dây không bị keo lại và không bị vón cục ở trong nồi chè nhé. Chúng ta sẽ điều chỉnh lượng sắn dây cho vào chè phù hợp. Chúng ta không nên cho nhiều quá cũng không nên cho ít quá. Chúng ta chỉ tạo độ sánh vừa phải cho món chè để khi ăn sẽ ngon hơn và thanh mát hơn. Sau khi cho sắn dây vào trong chè, chúng ta sẽ đun thêm khoảng 3 đến 5 phút nữa để cho sắn dây chín, tạo độ sánh mịn cho món chè. Sau đó chúng ta sẽ tắt bếp. Và bây giờ chúng mình sẽ múc thành phẩm ra bát để thưởng thức thôi. Chè rất là sánh, mịn và có màu vàng rất là bắt mắt, rất là thơm các bạn ạ. Sánh mịn và thơm ngon, tuyệt vời luôn các bạn ạ. Mùi thơm nức mũi luôn, chỉ ngửi thôi đã muốn ăn ngay rồi.
Bây giờ mình sẽ xem món chè của mình như thế nào nhé. Ồ, rất là ngon luôn các bạn. Chè không có đặc quá, vừa phải và rất là mềm mịn. Mình sẽ thử ăn xem hương vị thế nào nhé. Mời các bạn. Rất ngon các bạn ạ. Miếng chè tan chảy ở trong miệng và mùi thơm xông lên mũi, tạo nên một cái hương vị rất tuyệt vời. Còn đây là chè mình đã để trong ngăn mát tủ lạnh và mình sẽ thưởng thức xem có gì khác so với chè nóng nhé. Ồ, vẫn rất là mềm luôn các bạn và không hề cứng một chút nào. Còn khi ăn thì trên còn tuyệt vời các bạn ạ. Từng miếng chè tan chảy ở trong miệng, mát lạnh và không còn cảm giác mệt mỏi nữa khi chúng ta đi nắng về. Vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách nấu món chè đậu xanh bí đỏ với đường thốt nốt rồi. Rất ngon và cũng rất đơn giản phải không các bạn? Nếu bạn yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và nhớ đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.